Mọi thứ bạn đang trải qua hôm nay không phải ngẫu nhiên. Mọi nỗi khổ, mọi hạnh phúc đều có một hạt giống ban đầu gọi là nhân. Có thể bạn đang ngồi đây, lặng lẽ nghe từng dòng này trong một chiều nhiều mây. Hay có thể bạn đang đi giữa phố xá ồn ào, nhưng lòng lại chật kín những câu hỏi không tên. Dù bạn là ai, ở đâu, thì xin được mời bạn dành ra vài phút cho chính mình. Không để chạy trốn cuộc sống, mà là để lắng nghe cuộc đời từ một góc khác, góc nhìn của nhân quả và góc nhìn của sự tỉnh thức. Bởi vì có những điều nếu ta không dừng lại, ta sẽ chẳng bao giờ thấy được. Chúng ta thường hỏi, tại sao tôi khổ? Tại sao họ làm điều sai mà vẫn hạnh phúc? Tại sao tôi sống tử tế mà vẫn gặp toàn điều bất như ý? Những câu hỏi ấy không phải là sai, nhưng chúng sẽ không bao giờ có câu trả lời trọn vẹn nếu ta chỉ nhìn trên bề mặt. Cuộc sống này không bắt đầu từ hôm nay, và nghiệp quả không kết thúc ở ngày mai. Video hôm nay sẽ là một chuyến đi nhẹ nhàng vào bên trong chính mình, không màu mè, không hô hào, chỉ là một cái chạm rất khẽ để bạn tự soi lại. Vì sao mình khổ? Vì sao người khác sống an yên, còn mình thì dằn vặt? Và quan trọng hơn, làm sao để chuyển hóa nghiệp để đời này không phải lặp lại đời trước? Không ai có thể sống thay bạn, không ai có thể gánh giùm nghiệp của bạn. Nhưng bạn có thể chọn sống khác khi bạn bắt đầu hiểu rằng mỗi hành động ta từng làm, mỗi lời ta từng nói, mỗi ý nghĩ ta từng khởi lên đều như hạt giống đang âm thầm nảy mầm, không mất đi, chỉ là chưa đến lúc trổ quả. Nếu bạn đang đau khổ, xin đừng vội trách đời. Có thể bạn đang thu hoạch điều gì đó từ ngày xưa mà chính mình cũng không còn nhớ. Nếu bạn đang hạnh phúc, cũng đừng vội ngạo nghễ. Hãy dùng phước báu ấy để gieo thêm nhân lành. Bởi nếu không biết giữ gìn, hoa sen cũng có ngày úa tàn. Và nếu bạn đang hoang mang, chưa biết phải bắt đầu từ đâu, thì hãy để video này trở thành một chiếc chuông gió nhẹ nhàng rung lên trong tâm thức bạn. Không đánh thức bằng tiếng ồn, mà bằng một lời nhắc dịu dàng. Mọi thứ bạn đang trải qua hôm nay không phải ngẫu nhiên. Bạn chính là người đã gieo, và bạn cũng chính là người có thể chuyển hóa. Chào mừng bạn đến với không gian của sự tỉnh thức. Hành trình này không có ai thắng ai thua, chỉ có ai hiểu được sớm thì an vui sớm, ai hiểu muộn thì khổ lâu một chút. Nhưng dù sớm hay muộn, hiểu vẫn luôn là bước đầu tiên. Và bạn đang bắt đầu bước đi. Ngay lúc này, có một sự thật lặng lẽ nhưng vô cùng sâu sắc. Đời sống này không vận hành theo mây rủi, mà theo nhân quả. Và bạn có thể không tin, nhưng bạn không thể thoát khỏi nó. Chào bạn, người hữu duyên đang nghe những lời này. Trong hành trình lặng lẽ của kiếp người, đôi khi ta tự hỏi, vì sao mình khổ? Vì sao dù đã cố gắng rất nhiều, cuộc đời vẫn cứ quay lưng? Vì sao người kia sống thảnh thơi, an nhiên, còn mình thì mãi luẩn quẩn trong những nỗi dằn vặt không tên? Câu trả lời không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong những hạt giống mà bạn, tôi và tất cả chúng ta đã từng vô tình hay cố ý gieo xuống. Hãy để tôi kể bạn nghe một điều đơn giản. Khi bạn gieo một hạt cam, bạn sẽ nhận được trái cam. Khi bạn trồng cây xương rồng, bạn không thể đòi nó nở hoa sen. Cũng vậy, trong từng suy nghĩ bạn khởi lên, từng lời bạn nói ra, từng việc bạn làm, bạn đang gieo một hạt giống. Nhân là những gì bạn gieo: ý nghĩ, lời nói, hành động. Quả là những gì bạn nhận lại: niềm vui, khổ đau, may mắn, rủi ro. Đây không phải là triết lý Phật giáo dành riêng cho những ai tin đạo, mà là quy luật vận hành âm thầm của vũ trụ, công bằng đến mức không cần ai can thiệp. Đức Phật từng nói, dù bạn có trốn vào trong núi sâu hay bay lên trời cao, quả báo vẫn tìm đến bạn như bóng theo hình, như bánh xe theo dấu chân trâu. Nhân quả không phải đến để phán xét bạn, mà để phản chiếu lại chính bạn, trung thực hơn cả gương soi. Hiểu nhân quả là hiểu chính mình. Khi bạn buông một lời cay nghiệt, bạn không chỉ làm người khác tổn thương, bạn đang gieo vào tâm thức
mình một năng lượng tiêu cực và nó sẽ trở lại. Có thể không hôm nay, nhưng chắc chắn sẽ trở lại khi bạn âm thầm giúp đỡ ai đó. Dù không ai biết, dù chẳng ai ghi nhận, bạn vừa gieo một nhân lành, và quả của nó có thể là một cơ hội bất ngờ, một người bạn tốt, hay đơn giản một ngày bình an trong tâm hồn. Vũ trụ không nghe lời bạn cầu nguyện. Vũ trụ chỉ ghi nhận chính xác những gì bạn đã gửi đi. Đức Phật dạy, muốn biết đời này mình ra sao, hãy nhìn vào những gì mình đã làm trong quá khứ. Muốn biết đời sau mình sẽ thế nào, hãy nhìn vào những gì mình đang làm hôm nay. Và điều kỳ diệu là, nếu bạn hiểu điều này sâu sắc, bạn sẽ không còn trách người. Bạn sẽ không còn oán than số phận. Bạn sẽ bắt đầu sống khác đi. Bạn sẽ không buông lời oán trách khi gặp chuyện không như ý. Bạn sẽ chọn gieo những điều tốt lành dù cuộc đời chưa trả lại ngay. Vì bạn biết bạn đang làm vườn cho chính tương lai của mình. Sự hiểu biết về nhân quả không khiến bạn sợ hãi. Nó khiến bạn tỉnh thức. Nó khiến bạn bắt đầu sống với ý thức thay vì bản năng. Bạn bắt đầu quan sát tâm mình. Trước khi phản ứng, bạn bắt đầu đặt câu hỏi: việc này sẽ tạo nghiệp gì? Bạn bắt đầu làm việc thiện, không vì ai, mà vì muốn mình bình an. Và rồi, một ngày nào đó, bạn nhận ra sự bình an không đến từ việc bạn có bao nhiêu tiền hay có bao nhiêu người yêu thương, mà từ việc bạn sống mỗi ngày ra sao. Bạn gieo những gì bằng chính tay mình. Có một câu nói trong Kinh Pháp Cú thật đẹp: hận thù diệt hận thù, đời này không thể có từ bi diệt hận thù. Đó là định luật muôn đời. Bạn gieo thù hận sẽ nhận lại oán trách. Bạn gieo từ bi sẽ nhận về yên lành. Và bạn có quyền chọn điều mình muốn gieo từ giây phút này. Video hôm nay không phải để bạn tin, mà để bạn thử sống có ý thức hơn một chút. Thử nói lời tử tế hơn một chút. Thử dừng lại trước khi làm điều gì đó mà bạn biết sẽ gieo nghiệp xấu. Không ai đi thay bạn trên con đường này. Không ai gánh nghiệp thay bạn được. Nhưng nếu bạn đủ dũng cảm để nhìn lại mình, bạn sẽ thấy nhân quả không phải là một bản án, mà là một cơ hội để chuyển hóa chính mình. Và từ đây, cuộc đời sẽ bắt đầu nhẹ hơn, bình an hơn. Và bạn sẽ biết ơn cả những khổ đau từng đến. Vì nhờ đó bạn tỉnh thức. Bạn sẵn sàng đi tiếp chứ. Hẹn gặp bạn ở phần tiếp theo, nơi chúng ta sẽ nói về làm sao để chuyển nghiệp, để sống một đời an vui. Có những nỗi khổ không thể gọi tên. Bạn không làm gì sai, nhưng vẫn thấy đời mình chật vật. Bạn sống tử tế, nhưng lại bị tổn thương từ những điều chẳng ngờ tới. Bạn nỗ lực hết lòng, nhưng hạnh phúc lại luôn ở một khoảng cách mơ hồ. Và rồi bạn tự hỏi, tại sao mình khổ như vậy? Video hôm nay là dành cho bạn, người đang đi qua những điều không ai thấy, những vết thương không ai hiểu. Bởi vì tất cả những gì bạn đang gánh chịu hôm nay có thể bắt nguồn từ những điều bạn không hề nhớ. Đây không phải mê tín. Đây là sự thật về nghiệp và nhân quả. Đây là chiếc chìa khóa để bạn không oán trách, không đổ lỗi, mà bắt đầu hiểu và chuyển hóa cuộc đời mình. Có những nỗi khổ đến từ đời trước. Đó là điều đầu tiên, sâu sắc nhất mà nhiều người không muốn chấp nhận. Bạn sinh ra trong một gia đình nghèo khó, cha mẹ nghiện ngập, bạo lực. Bạn mang trên thân thể những căn bệnh bẩm sinh không thể chữa. Bạn gặp tai nạn, mất mát, tổn thất mà không thể lý giải vì sao mình lại phải gánh chịu. Người đời nhìn vào nói đó là số phận, nhưng Đức Phật gọi đó là nghiệp. Nghiệp không phải là sự trừng phạt. Nghiệp là kết quả của những gì bạn từng nghĩ, từng làm, từng nói, dù bạn không còn nhớ. Có thể là từ đời trước, có thể là từ rất xa xưa, trong dòng luân hồi dài bất tận. Giống như bạn gieo một hạt giống rồi quên bẵng đi, nhưng đất trời không quên. Khi đủ duyên, hạt giống ấy nở hoa và bạn phải nhận lấy quả. Không phải để trừng phạt bạn, mà để bạn học ra bài học. Bởi vì nếu bạn không học, bạn sẽ tiếp tục lặp lại. Một người từng phụ bạc ai đó sẽ bị phụ bạc. Một người từng cướp đi hạnh phúc của người khác sẽ khó tìm thấy hạnh phúc thật sự cho riêng mình. Nhân quả là công bằng, nhưng không phải lúc nào cũng xảy ra ngay lập tức. Rồi có những nỗi khổ
là do bạn tự tạo ra hôm nay mà bạn không nhận ra. Bạn buông một lời chỉ trích ai đó thật nặng nề rồi quên đi, nhưng lời đó làm họ tổn thương nhiều năm. Bạn ghen tị khi thấy người khác thành công, nhưng ngoài mặt vẫn cười. Bạn gom góp, tích trữ, lo cho riêng mình mà không biết rằng tâm ích kỷ đó đang đóng lại cánh cửa của sự rộng lượng và bình an. Từng hành vi nhỏ, từng tâm niệm thoáng qua đều là một nhân. Gieo mãi những nhân bất thiện, làm sao mong quả thiện sẽ đến. Nỗi khổ có thể đến từ một ánh mắt khinh thường người khác, từ một lần nói dối, từ một lần đặt cái tôi lên trên tất cả. Bạn nghĩ đó là chuyện nhỏ, nhưng nhân quả không bỏ sót điều gì. Cái gì gieo ra sẽ có ngày trở lại. Nhưng bạn ơi, nỗi khổ không phải để bạn oán trách, mà là để bạn chuyển hóa. Đức Phật dạy, không ai thoát được nhân quả, nhưng ai cũng có thể chuyển nghiệp bằng chánh niệm và tu sửa. Câu nói đó như một luồng ánh sáng cho tất cả những ai đang sống trong bóng tối. Nó nói rằng bạn không bị trừng phạt, bạn đang được chỉ đường. Nếu hôm nay bạn khổ vì nói lời cay độc, bạn có thể bắt đầu bằng việc nói lời thiện lành. Nếu hôm nay bạn khổ vì từng gây tổn thương cho người khác, bạn có thể bắt đầu bằng việc xin lỗi, hóa giải hoặc âm thầm làm điều tốt lành để bù đắp. Nếu hôm nay bạn khổ vì thiếu thốn, bạn có thể bắt đầu bằng việc chia sẻ, dù là chút ít. Nghiệp không phải là định mệnh bất biến. Nghiệp giống như đất, bạn có thể trồng hoa hoặc trồng gai. Bạn là người chọn mỗi ngày. Người hiểu nhân quả sẽ không hỏi tại sao tôi khổ, mà sẽ hỏi tôi đã từng gieo gì và hôm nay tôi cần học điều gì. Và rồi họ sẽ nhẹ nhàng hơn, bớt oán trách, bớt đổ lỗi, bớt than thân trách phận. Vì họ biết mọi thứ đều có lý do và mọi nỗi khổ đều có lối thoát. Vấn đề không phải là bạn đã gieo gì trong quá khứ, mà là từ giây phút này bạn sẽ chọn gieo điều gì. Nên nếu hôm nay bạn đang mỏi mệt, tổn thương, mất niềm tin, đừng vội gục ngã. Hãy tự hỏi mình đang học bài học gì từ nỗi khổ này, và rồi lặng lẽ điều chỉnh tâm mình, lặng lẽ sống đẹp hơn, lặng lẽ tu sửa từng chút một trong từng suy nghĩ, lời nói, hành động. Vì nghiệp không cần phải sợ, chỉ cần hiểu là có thể chuyển. Hiểu rồi thì không ai có thể làm bạn khổ lâu dài được nữa, vì bạn đã tìm được chìa khóa để bước ra khỏi vòng lặp của đau khổ. Chìa khóa đó mang tên chánh niệm và tỉnh thức. Có một ngày bạn chợt ngồi lặng lẽ nhìn lại những gì đã qua trong đời mình. Từng mối quan hệ đổ vỡ, từng nỗi đau không tên, từng lần bị tổn thương mà chẳng hiểu vì sao. Bạn từng oán trách người, từng trách phận, từng nghĩ cuộc đời bất công quá. Nhưng rồi nếu bạn đủ duyên để gặp được câu nói nhẹ như gió, biết nhân quả sẽ bớt khổ, thì có thể hôm ấy là ngày bạn bắt đầu sống một cuộc đời khác, một đời nhẹ hơn, an lành hơn và có ý nghĩa hơn. Biết nhân quả, bạn sẽ không còn trách người, trách đời. Bạn còn nhớ lần cuối cùng ai đó làm bạn tổn thương không? Có thể là một người bạn phản bội, một người thân quay lưng, hay một người bạn yêu lại khiến bạn đau. Những câu hỏi dằn vặt thường vang lên trong đầu. Tại sao lại là tôi? Tôi làm gì sai? Sao tôi luôn gặp người như vậy? Nhưng khi bạn hiểu về nhân quả, bạn sẽ thấy mọi người ta gặp đều là kết quả từ nhân mình đã từng gieo. Có thể ở kiếp này, có thể ở một thời rất xa mà bạn không nhớ nổi, nhưng vũ trụ thì không quên. Mỗi lời ta nói, mỗi hành động ta làm, mỗi tâm ý ta khởi lên đều là những hạt giống. Và hạt nào gieo xuống, đất sẽ trả lại đúng hạt đó. Không có gì là ngẫu nhiên. Và vì thế, không còn gì đáng để oán trách. Khi bạn hiểu điều đó, bạn sẽ thôi nói người ta làm tôi đau, mà sẽ nhẹ nhàng tự hỏi, tôi đã từng vô tình làm ai đau như vậy chưa? Sự trách móc sẽ chuyển thành tỉnh thức. Sự oán giận sẽ chuyển thành lòng biết ơn. Vì người kia đến không phải để làm bạn khổ, mà để cho bạn trả một món nợ vô hình. Biết nhân quả, bạn sẽ biết cách tự chữa lành. Người không hiểu nhân quả sẽ sống với tâm lý nạn nhân. Họ luôn thấy mình là người bị hại. Họ sống trong oán hận, trách móc và khổ đau không dứt. Nhưng người hiểu nhân quả thì biết rằng mọi việc đang xảy ra
không phải để trừng phạt bạn, mà để nhắc bạn nhớ bạn từng là ai. Đức Phật dạy, nghiệp không phải để oán trách mà để chuyển hóa. Và sự chuyển hóa bắt đầu khi bạn chấp nhận: tôi đang trả nghiệp. Tôi không còn than trách vì xui xẻo, vì số phận hẩm hiu. Tôi chỉ lặng lẽ nhìn vào bên trong và nói với chính mình: cái gì đến tôi đón nhận, nhưng tôi sẽ không để nó tạo thành nghiệp mới. Bạn biết không, người hiểu nhân quả là người bắt đầu sống bằng ánh sáng của chánh niệm. Họ không cố gắng thay đổi thế giới, mà họ quay về thay đổi chính mình. Họ không cố kiểm soát người khác, mà họ học cách kiểm soát tâm mình. Và nhờ đó, họ chữa lành từ trong ra ngoài. Không cần ai xin lỗi, không cần ai hiểu, vì họ đã hiểu chính mình là đủ. Biết nhân quả, bạn bắt đầu sống có chủ đích. Bạn bắt đầu nói những lời lành, vì bạn biết mỗi lời đều là hạt giống. Bạn bắt đầu nghĩ những điều thiện, vì bạn biết ý nghĩ cũng tạo nghiệp. Bạn bắt đầu giúp người không cần điều kiện, vì bạn hiểu phước không đến từ lời khen, mà từ tâm ý chân thành. Người biết nhân quả không phải là người không bao giờ khổ, mà là người khi khổ không than, không trách, không gục ngã. Họ khổ trong hiểu biết, họ đau trong sự chấp nhận. Và chính vì vậy, họ vượt qua nhẹ nhàng và bền bỉ hơn bất kỳ ai. Một người khi đã thấm nhuần nhân quả sẽ không còn hỏi: tôi phải làm gì để người khác đối xử tốt với mình, mà họ sẽ hỏi: tôi có đang sống đúng để gieo nhân lành không? Và chính sự tự hỏi ấy là bước đầu của một cuộc sống an nhiên. Bạn thân mến, nhân quả không phải là đe dọa, nó là chiếc gương hiền lành phản chiếu lại chính mình. Nhân quả không có cảm xúc, không có yêu hay ghét, không thiên vị. Nó chỉ trả lại đúng những gì ta đã từng gửi đi. Thế nên, người khôn ngoan là người sống có ý thức. Họ không gieo điều ác, dù là trong ý nghĩ. Họ không nói điều tổn thương, dù là vô tình. Và họ không làm điều sai, dù là trong bóng tối. Bởi vì họ biết quả báo không đến ngay, không có nghĩa là không đến. Giống như khi bạn gieo một hạt cam, bạn không thể đòi quả ngọt chỉ sau một ngày. Nhân quả cũng vậy, có khi trả liền trong 1 giờ, có khi lặng lẽ đợi đến đời sau. Nhưng bạn đừng sợ, vì nếu bạn biết gieo điều thiện hôm nay, thì ngày mai và những đời sau nữa sẽ nhẹ nhàng hơn. Cuối cùng, xin hãy nhớ lời Phật dạy: tất cả chúng sinh đều là chủ nhân của nghiệp. Nghiệp là di sản, là quyến thuộc, là nơi nương tựa. Bạn chính là người viết nên số phận mình bằng từng hành động bạn chọn mỗi ngày. Và nếu hôm nay bạn chọn hiểu nhân quả, thì bạn vừa đặt bước chân đầu tiên trên con đường an lạc. Một con đường không ai đi giúp bạn được, nhưng cũng là con đường đẹp nhất, vì nó dẫn bạn về chính mình. Có những người mang nỗi khổ triền miên trong đời, không phải vì họ bị phạt bởi số phận, mà vì họ không biết cách chuyển hóa nghiệp. Nghiệp không phải là bản án chung thân, nó là dòng chảy. Nếu bạn biết quay thuyền, bạn sẽ không còn bị cuốn trôi. Video hôm nay là một lời nhắc nhẹ từ cuộc đời. Bạn không phải là nạn nhân của quá khứ. Bạn là người làm chủ hiện tại và người viết tiếp tương lai. Chuyển nghiệp là con đường đi về phía ánh sáng. Không ai sinh ra đã hoàn hảo. Không ai sống mà không từng lỡ tay gieo những hạt giống sai. Nhưng điều quan trọng không phải là bạn đã từng gieo gì, mà là hôm nay bạn có đang tiếp tục gieo hay không. Một người từng sống trong giận dữ, tham sân, ích kỷ, nhưng nếu họ dừng lại, họ nhận ra, họ biết quay đầu, thì mỗi bước đi của họ sau đó đều có thể trở thành phước báu. Đức Phật từng dạy, dù quá khứ của bạn có đen tối đến đâu, nó cũng không thể ngăn bạn bắt đầu lại với một tâm hồn sáng trong. Chuyển nghiệp không phải là điều huyền bí, đó là sự thay đổi từ bên trong, đủ mạnh mẽ để thay đổi cả những hệ quả bạn đang gánh chịu. Một người nông dân nếu lỡ gieo giống xấu, không thể ngồi đó oán than. Họ phải bắt tay dọn đất, nhổ bỏ cỏ dại, vun lại phân lành và gieo những hạt giống mới. Cuộc đời bạn cũng thế. Bạn có thể từng thất bại, từng đau khổ, từng vướng vào những mối quan hệ độc hại, nhưng bạn hoàn toàn có thể chuyển hướng, bắt đầu từ ngày hôm nay. Vậy chuyển nghiệp là gì và tại sao nó lại có sức mạnh đến vậy? Chuyển nghiệp là khi bạn đủ tỉnh thức để không tiếp tục lặp lại cái cũ, là khi bạn dừng lại những lời oán than,
và bắt đầu lắng nghe chính mình là khi bạn không còn hỏi tại sao tôi khổ, mà thay vào đó là tôi cần học gì từ nỗi khổ này. Người tỉnh thức không còn chạy trốn đau khổ. Họ nhìn vào nó, họ hiểu nguyên nhân, và họ chọn sống khác đi, sống bằng một tâm khác, một cách hành xử khác. Đó là lúc nghiệp bắt đầu chuyển. Và đây là những cách bạn có thể làm để chuyển nghiệp mỗi ngày. Thứ nhất, tu tâm, sửa tính. Chuyển nghiệp không cần phải lên núi ẩn tu. Nó bắt đầu từ việc mỗi sáng bạn nhìn vào gương và hỏi: tôi có còn nóng nảy không? Tôi có còn sống trong ganh ghét không? Tôi có đang sống vị tha không? Mỗi khi bạn chọn tha thứ thay vì thù hận, bạn đang chuyển nghiệp. Mỗi khi bạn nhẫn nhịn thay vì phản ứng bốc đồng, bạn đang chuyển nghiệp. Thứ hai, bố thí, nhưng không chỉ là tiền của. Bố thí là tặng người khác một phần phước báu của bạn. Đó có thể là một bữa cơm, một quyển sách, một câu nói làm dịu lòng người khác. Bạn có biết rằng mỗi lần bạn làm ai đó nhẹ lòng là một lần bạn gieo nhân lành. Bố thí không cần phô trương, càng âm thầm càng sâu sắc, vì bạn không cho để được biết ơn, bạn cho để giải trừ nghiệp xấu của mình. Thứ ba, tụng kinh, thiền định và sám hối. Không phải để trở thành người tu, mà để trở về với bản thể sáng trong của chính bạn. Tụng một bài kinh là đang dạy lại tâm mình. Ngồi thiền 10 phút mỗi ngày là đang trở về quan sát mọi hạt giống trong tâm, để biết hạt nào cần nhổ bỏ. Sám hối không phải là tội lỗi. Sám hối là can đảm thừa nhận, là sự trong sạch quay trở lại. Như nước đục được lặn xuống, lòng bạn cũng sẽ sáng dần lên. Cuối cùng, làm việc thiện không cần ai biết. Người mới học đạo thường muốn kể cho cả thế giới biết mình đang tu. Người hiểu đạo lại chỉ âm thầm sống, vì họ biết phước báu đến từ hành động, không đến từ lời kể. Bạn giúp người không cần ai ca ngợi, chỉ cần lòng bạn thấy vui là đủ. Vì mỗi hành động lành bạn làm, dù nhỏ, đều được ghi lại trong dòng chảy của nghiệp. Và một ngày nào đó, khi bạn gặp may mắn, không lý do, gặp người tốt mà chẳng hiểu vì sao, đó là lúc nghiệp lành trở về. Đức Phật dạy, không có gì quý hơn một tâm thiện lành. Tâm ấy là con đường đưa ta vượt thoát khổ đau. Bạn có đang khổ không? Đừng sợ. Đó không phải là hình phạt. Đó là lời mời bạn trở về, sửa lại con đường. Và con đường ấy bắt đầu bằng một thay đổi nhỏ, từ nhận thức. Chuyển nghiệp không phải chuyện của người tu, mà là chuyện của người muốn sống an vui. Từ hôm nay, hãy sống chậm lại để quan sát tâm mình. Hãy nói lời hiền hòa để không gieo khẩu nghiệp. Hãy hành động tử tế để bồi phước cho chính mình. Vì mỗi thay đổi bạn làm hôm nay chính là hạt giống cho đời sống nhẹ nhàng hơn ngày mai. Bạn không cần thay đổi quá khứ, bạn chỉ cần chuyển hóa hiện tại là đủ để thay đổi cả tương lai. Đã đến lúc bạn buông xuống những câu hỏi khiến lòng mình nặng trĩu. Tôi sẽ sống thế nào nếu tương lai đầy bất trắc? Tôi có đủ tốt để được yêu thương? Tôi có đáng để hạnh phúc không? Bạn không cần trả lời những điều đó ngay lúc này, vì thật ra câu trả lời đã nằm sẵn trong từng hạt giống bạn đang gieo mỗi ngày, trong ý nghĩ, trong lời nói, trong hành động mà có khi bạn còn chưa để ý. Một ngày kia, bạn sẽ nhận ra sống an vui không phải là chờ đợi cuộc đời dịu dàng với mình, mà là học cách gieo vào đời những điều dịu dàng trước. Người sợ tương lai thường là người chưa bắt đầu gieo lại nhân. Người sống an vui là người đã học cách tin vào nhân quả, tin rằng nếu hôm nay mình sống tử tế thì ngày mai dù có chuyện gì xảy đến, mình cũng đủ bình an để bước qua. Hãy thử hình dung, bạn gieo một nụ cười chân thành với người lạ, có thể họ sẽ mỉm cười lại, và ngày hôm đó của bạn trở nên nhẹ nhàng. Bạn chia sẻ một phần cơm cho người khốn khó, có thể không ai biết, nhưng tâm bạn sẽ ấm lại. Bạn ngồi lại, tự hỏi lòng, tôi đang sống bằng tâm gì? Chỉ câu hỏi ấy thôi đã là một hạt giống tỉnh thức. Đức Phật từng dạy, người gieo nhân lành không cần cầu phúc, phúc tự đến. Người gieo nhân xấu không cần mong họa, họa cũng theo. Vậy nên, thay vì lo sợ điều chưa đến, hãy chú tâm vào những gì bạn đang gửi vào cuộc sống hôm nay. Hãy gieo tâm lành, bạn sẽ có bạn hiền.
Không phải tất cả, nhưng những người ở lại bên bạn sẽ là những người khiến bạn thấy mình tốt đẹp hơn mỗi ngày. Hãy gieo yêu thương, bạn sẽ được yêu thương lại. Không cần ngay lập tức, có khi rất lâu sau. Nhưng yêu thương thật sự như một hạt giống cần thời gian để đâm chồi. Và khi nó nở ra, nó sẽ phủ bóng mát cho cả tâm hồn bạn. Hãy gieo bình an bằng cách không làm tổn thương ai, kể cả chính mình. Không nói lời cay nghiệt, không giữ thù hận trong tim, không ép bản thân phải mạnh mẽ suốt đời. Bạn càng gieo bình an, bạn càng nhận lại một cuộc sống không còn giằng co, không còn oán trách. Và bạn biết không, tất cả điều này không cần bắt đầu bằng việc lớn lao. Chỉ cần một câu nói dịu dàng với cha mẹ cũng là hạt giống của hiếu thuận. Chỉ cần một cái ôm không lời với người thân yêu cũng là hạt giống của kết nối. Chỉ cần một lời xin lỗi với người từng bị bạn làm tổn thương cũng là hạt giống của thức tỉnh. Khi bạn biết gieo những điều nhỏ ấy, mỗi ngày bạn đang tạo ra vùng khí quyển an lành quanh mình. Đó là thứ giúp bạn ngủ yên vào mỗi tối, là thứ khiến người khác thấy nhẹ lòng khi đến gần bạn, và là thứ khiến bạn dần thôi không còn trách móc cuộc đời nữa. Cuộc sống không cần quá ồn ào để trở nên có ý nghĩa. Chỉ cần bạn bắt đầu lại từ một ý niệm lành, bắt đầu tha thứ, không phải vì người kia xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được an vui. Bắt đầu biết ơn, không phải vì mọi thứ đều hoàn hảo, mà vì bạn vẫn còn đang sống. Bắt đầu sống tỉnh thức, vì chỉ khi tâm bạn sáng, bạn mới dẫn mình đi đúng đường. Và mỗi tối trước khi ngủ, hãy tự hỏi, hôm nay mình đã gieo hạt gì? Nếu bạn chưa hài lòng, không sao cả. Ngày mai là một mảnh đất mới. Bạn lại gieo tiếp bằng tất cả sự ý thức, sự tử tế và lòng yêu thương. Không ai sinh ra đã có cuộc sống viên mãn, nhưng ai cũng có thể gieo lại nhân để bước dần đến một cuộc đời an vui. Người hạnh phúc không phải là người không có nỗi khổ, mà là người biết cách không gieo thêm khổ đau. Người nhẹ lòng không phải vì họ được ưu ái hơn ai, mà vì họ đã biết cách gỡ từng nút thắt từ chính mình. Hôm nay, hãy sống như thể mỗi điều bạn nghĩ, mỗi lời bạn nói, mỗi việc bạn làm đều là hạt giống cho tương lai. Và bạn sẽ thấy, không cần phải giàu sang, không cần phải hoàn hảo, bạn vẫn có thể sống một đời sâu sắc và an vui. Vì bạn đã biết điều quan trọng nhất: tôi gieo hạt gì hôm nay, tôi sẽ gặt quả ấy mai sau. Có những nỗi khổ tưởng như không thể gọi tên. Có những đoạn đường bạn đã đi qua với bàn chân rướm máu và trái tim rã rời, nhưng bạn vẫn đang ở đây, vẫn thở, vẫn lắng nghe, vẫn đang tìm một hướng đi an lành cho chính mình. Và bạn biết không, chỉ riêng việc bạn đang ngồi lại, lặng lẽ mở lòng để đón nhận một bài học về nhân quả cũng đã là một dấu hiệu của sự chuyển nghiệp rồi. Cuộc đời này không ai tránh khỏi khổ đau. Không phải vì ta xấu số, cũng không phải vì cuộc đời bất công, mà vì ta đang đi giữa một dòng chảy vô hình mang tên nghiệp báo. Nhưng Đức Phật không đến để khiến bạn sợ hãi nghiệp. Ngài đến để chỉ bạn một con đường. Hãy tỉnh thức, hãy nhìn sâu vào nhân quả, và hãy tin rằng tâm thiện có thể làm tan nghiệp dữ. Ngài không hứa rằng con đường này dễ đi, nhưng Ngài bảo rằng nếu bạn biết nhân quả, bạn sẽ bớt khổ. Vì khi ấy, bạn không còn hỏi tại sao điều này xảy đến với tôi, mà bạn sẽ hỏi tôi đã gieo gì và tôi có thể gieo lại điều gì tốt hơn từ hôm nay. Và nếu bạn đi xa hơn nữa, bạn sẽ biết cách chuyển nghiệp. Không cần lên chùa cạo đầu, không cần từ bỏ cuộc sống đời thường. Chỉ cần bạn biết quay vào trong, nhìn lại mình với lòng trung thực, sửa một điều sai, ngừng một thói quen xấu, buông một tâm sân giận, là bạn đang chuyển nghiệp rồi. Một người biết sám hối là một người đang gặt trái của tự do. Một người biết giữ miệng là một người đang gieo phước. Một người biết giúp người khác vượt qua đau khổ là người đã mở ra một con đường an vui cho chính mình. Vì nghiệp không cố định, nghiệp vận hành theo từng khoảnh khắc tâm thức. Chỉ cần tâm bạn đổi, nghiệp cũng bắt đầu đổi. Bạn càng sáng suốt, nghiệp càng nhẹ. Bạn càng từ bi, quả báo càng lành. Bạn thân mến, đừng vội trách mình vì những điều đã qua. Đừng mãi dằn vặt vì những lỗi lầm đã lỡ.
Hãy nhìn về phía trước, nơi mà từng lời bạn nói, từng điều bạn nghĩ, từng việc bạn làm đang gieo nên tương lai của chính bạn. Đời này ta không thể chọn nghiệp mình sinh ra, nhưng ta có thể chọn cách mình sống tiếp. Không cần phải trở thành một bậc hiền triết, chỉ cần bạn mỗi ngày một chút sống có ý thức hơn hôm qua là đủ. Và nếu bạn đang ở giai đoạn khó khăn nhất, hãy nhớ điều này: khổ đau không phải kẻ thù, nó là tiếng chuông đánh thức. Nó bảo bạn đã đến lúc sống khác đi, đã đến lúc ngồi xuống và nhìn thật sâu vào chính mình. Từ đó bạn sẽ thấy không gì quý hơn sự bình an, không điều gì đẹp hơn một người biết sống có nhân, có quả. Và không ánh sáng nào mạnh mẽ hơn lòng tin rằng tôi có thể đổi đời từ những hạt giống tôi gieo hôm nay. Có một điều nghịch lý mà người trẻ thường chưa kịp nhận ra, còn người từng trải thì hiểu quá rõ. Người sống thiếu một chút lại dễ hạnh phúc hơn người có quá nhiều. Khi bạn quá đủ đầy, bạn bắt đầu sợ mất. Khi bạn quá yêu một ai đó, bạn bắt đầu sợ họ rời đi. Khi bạn đạt được mọi thứ, bạn bắt đầu lo lắng: lỡ ngày mai tôi không còn giữ được thì sao? Thế giới này vận hành bằng một quy luật rất tinh tế. Cái gì đạt đến cực điểm thì lại bắt đầu thoái lui. Cái gì quá tròn đầy thì không còn chỗ để phát triển. Và con người khi bước đến ngưỡng quá viên mãn lại dễ dàng rơi vào cảm giác chênh vênh, bất an, rồi cuối cùng là đánh mất chính mình. Bạn có để ý không? Những ngôi sao sáng nhất cũng thường là những ngôi sao rơi nhanh nhất. Những người từng bước lên đỉnh cao danh vọng, sở hữu mọi thứ trong tay, tiền tài, quyền lực, hào quang, lại là những người ngã đau nhất vì không còn biết mình là ai. Nếu không có những thứ đó, có những mối tình tưởng như sẽ là mãi mãi. Người ta yêu nhau bằng tất cả tim gan, dâng hiến tất cả mọi thứ, không giữ lại gì cho mình. Nhưng chính vì quá mãnh liệt nên khi rạn nứt xảy ra, người trong cuộc không còn gì để bám víu, vì họ đã trao đi cả linh hồn. Và thế là tình yêu đó tan vỡ trong im lặng, như chưa từng là tất cả. Có những ngày tháng bạn hạnh phúc nhất, mọi thứ như mơ, như cổ tích. Nhưng rồi ngay sau đó là chuỗi ngày hụt hẫng đến tận cùng. Bởi vì ta không lường trước được rằng hạnh phúc quá mức đôi khi không phải là may mắn, mà là lời cảnh báo. Chúng ta hay nghĩ sống đời là phải có đủ, có hết, có cho bằng người. Nhưng rồi khi có tất cả, ta lại thấy mình lạc lõng, không còn mục tiêu để phấn đấu, không còn gì để khát khao. Lúc ấy tâm bắt đầu thấy trống rỗng, như một người đứng giữa lâu đài nguy nga, nhưng trong lòng lại lạnh ngắt. Vì sao lại như vậy? Bởi sống quá viên mãn chính là điều đại kỵ trong nhân sinh. Không phải vì viên mãn là xấu, mà vì nó dễ khiến ta mất đi sự khiêm cung, lạc mất sự tỉnh thức và quên mất mình là ai. Khi không có những điều đó, trong Phật Pháp có một triết lý sâu sắc: khi bạn có tất cả, bạn đang bước gần hơn đến sự mất mát. Vì vô thường là bản chất của vạn pháp. Càng chấp vào cái gì trọn vẹn, bạn càng dễ đau khi nó đổi thay. Càng tự tin rằng mình đang đứng trên đỉnh, bạn càng chủ quan với những hố sâu đang chờ sẵn phía dưới. Người sống biết thiếu một chút không phải vì họ không thể có, mà vì họ cố ý để lại một khoảng trống cho đời mình. Còn chỗ thợ, họ biết giữ lại một phần lặng yên giữa xô bồ, biết dừng lại giữa lúc vinh quang, biết chậm lại khi tim bắt đầu đập quá nhanh vì hạnh phúc. Và chính vì vậy họ sống lâu hơn với hạnh phúc đó. Họ không sợ mất vì họ không bị chiếm giữ bởi những thứ bên ngoài. Họ không rơi xuống đáy vì họ không mãi miết leo lên đỉnh. Bạn thân mến, hôm nay nếu bạn thấy mình đang có tất cả, hãy tự hỏi mình đang có hay đang bị có. Nếu một ngày mọi thứ tan biến, bạn còn lại điều gì? Nếu tình yêu rời đi, nếu tài sản mất hết, nếu danh vọng không còn, bạn có còn thấy cuộc đời đáng sống? Hay để sự thiếu một chút trở thành nghệ thuật sống? Để mỗi ngày bạn còn có điều để ước ao, để trái tim bạn còn biết rung lên vì một điều giản dị, và để hạnh phúc không tròn đầy đến mức khiến bạn không còn chỗ cho sự khiêm nhường và tỉnh thức. Vì sống quá viên mãn không phải là sống khôn ngoan, mà chính là đang đi ngược lại quy luật của trời đất. Trăng tròn thì khuyết, nước đầy thì tràn.
vinh quá thì suy, mãn quá thì mất. Và nếu bạn hiểu được điều này thì từ hôm nay bạn đã bắt đầu sống khác. Sống đủ nhưng không tham, sống cao nhưng không kiêu, sống có nhưng không để cái có đó chiếm hết tâm mình. Vì đôi khi một cuộc sống thiếu một chút mới là điều khiến ta thấy trọn vẹn nhất. Trong cuộc sống, khi ta đã có tất cả, thường tự lừa dối mình rằng mình là bất khả chiến bại. Tiền bạc, danh vọng, tình cảm, ta nghĩ rằng những thứ đó sẽ mãi ở bên mình, như thể cuộc đời sẽ chẳng thay đổi. Nhưng điều đó chỉ là một sự lừa dối ngọt ngào mà ta không thể tránh khỏi. Sự viên mãn này không phải là một phúc lành vĩnh hằng, mà chỉ là một giai đoạn nhất thời, một khoảnh khắc mà ta cảm thấy đủ đầy. Con người có một đặc điểm kỳ lạ. Khi đạt được điều gì đó, họ sẽ có xu hướng dừng lại, ngừng cố gắng và trở nên tự mãn. Họ tin rằng mình đã chạm đến đỉnh cao của hạnh phúc và thành công. Vì thế, họ không còn thấy sự cần thiết phải tiếp tục phấn đấu. Tuy nhiên, đó chính là thời điểm mà cuộc sống bắt đầu dần lùi lại. Chúng ta có thể không nhận ra điều này ngay lập tức, nhưng sự thỏa mãn tạm thời sẽ khiến chúng ta quên mất một điều quan trọng. Đỉnh cao nào rồi cũng có thể tụt dốc. Khi ta nghĩ rằng mình đã đạt được tất cả, đó cũng chính là lúc ta bắt đầu buông lỏng cảnh giác, để cho sự tự mãn len lỏi vào tâm trí. Đoạn đường phía trước luôn còn rất nhiều thử thách, và sự chủ quan chính là một kẻ thù tàn nhẫn, lặng lẽ tấn công từng bước. Sự thỏa mãn quá mức có thể khiến ta không còn khao khát phấn đấu. Ta ngừng chăm sóc cho những gì mình đã có, không còn nỗ lực cải thiện bản thân hay mối quan hệ, và khi đó mọi thứ bắt đầu rơi vào quỹ đạo suy tàn. Chính sự thiếu tỉnh thức trong giai đoạn viên mãn này là nguyên nhân dẫn đến sự sụp đổ trong tương lai. Khi chúng ta đạt được viên mãn, ta sẽ dễ dàng đánh mất sự tỉnh thức. Tỉnh thức ở đây không chỉ là sự tỉnh táo trong tâm trí, mà còn là khả năng nhìn thấy và trân trọng những điều giản dị trong cuộc sống. Một người khi đã đạt được tất cả có thể quên đi những điều mà trước đây họ đã từng xem trọng. Ta không còn nhìn thấy giá trị của những thứ bình dị như tình cảm chân thành hay một lời nói ấm áp. Ta không còn nhận ra sự vất vả của những người xung quanh, vì ta quá mải mê với vinh quang của mình. Viên mãn là mất đi sự đồng cảm và khiêm nhường. Ta bắt đầu coi mình là trung tâm của vũ trụ, nghĩ rằng tất cả xung quanh chỉ là phụ thuộc vào mình. Khi ta không còn thấy sự quý trọng trong những mối quan hệ giản dị, ta sẽ trở nên xa cách và ích kỷ, không nhìn nhận được những giá trị bền vững từ trong tâm hồn. Kiêu mạn, đó là hệ quả của sự viên mãn quá mức. Đức Phật từng dạy, thành tựu dễ khiến tâm kiêu mạn phát sinh. Kiêu mạn là lửa đốt cháy mọi công đức. Khi ta nghĩ rằng mình đã chạm đến đỉnh cao, rằng không ai có thể vượt qua được mình, tâm kiêu mạn sẽ sinh ra, nhẹ nhàng xâm nhập vào mỗi hành động và suy nghĩ. Kiêu mạn khiến ta không còn nhìn nhận đúng mực về bản thân và người khác. Ta coi thường những ai chưa đạt được như mình, đánh giá thấp họ và quên mất rằng chính mình cũng từng là người đứng dưới đáy sâu của cuộc đời. Kiêu mạn sẽ dần dần nuốt chửng đi những công đức mà ta đã tích lũy. Vì sự kiêu ngạo ấy sẽ dẫn đến việc ta không còn sẵn lòng học hỏi, không còn khiêm nhường để lắng nghe người khác. Thậm chí ta sẽ không còn cảm nhận được niềm hạnh phúc thật sự từ trong tâm, bởi ta chỉ mãi miết đuổi theo những thứ bên ngoài mà quên mất rằng niềm vui đích thực không nằm trong sự đầy đủ vật chất, mà nằm trong sự bình an nội tâm. Tâm kiêu mạn khi phát sinh không chỉ làm mất đi tình yêu thương, mà còn làm vơi đi sự chân thành trong các mối quan hệ. Bạn có thể có tất cả, tiền bạc, quyền lực, danh vọng, nhưng nếu không biết cách trân trọng những giá trị giản dị, bạn sẽ mãi không cảm nhận được hạnh phúc trọn vẹn. Những mối quan hệ thực sự cần sự chân thành, sự tôn trọng và khiêm nhường. Khi bạn đã đạt được viên mãn mà không có sự khiêm tốn trong tâm, bạn sẽ bị cô lập dần dần. Những người bên cạnh bạn sẽ rời xa, và khi đó bạn sẽ nhận ra rằng mọi thứ bạn có được đều không thể thay thế cho một tình bạn, một gia đình hay một mối quan hệ chân thật. Viên mãn tưởng là phúc, hóa ra là họa, bởi vì trong đó tiềm ẩn sự suy tàn từ bên trong. Sự thỏa mãn quá mức không phải là dấu hiệu của sự hạnh phúc đích thực, mà là sự lừa dối, đánh mất bản thân trong những thứ phù phiếm.
Viên mãn khi được hiểu và sống trong đó một cách đúng đắn sẽ dẫn đến sự bình an và hạnh phúc vững bền. Nhưng nếu ta để mình bị cuốn theo sự tự mãn, không biết giữ lại chút khiêm nhường và tỉnh thức, chính lúc đó ta đã bắt đầu bước vào con đường đi xuống. Chúng ta không cần phải có tất cả, không cần phải sống trong một thế giới hoàn hảo, bởi vì đôi khi sự thiếu vắng một chút mới là điều tạo nên sự trọn vẹn thực sự. Hãy biết sống khiêm nhường và tỉnh thức để không bị cuộc sống đầy đủ nuốt chửng. Viên mãn khi chưa hoàn toàn là sự đủ đầy trong tâm, sẽ luôn mang lại sự an yên thực sự. Trong cuộc sống này có một điều không thể phủ nhận, một điều gì đó không thể mãi tồn tại. Từ những điều lớn lao đến nhỏ bé, tất cả đều đang thay đổi từng giây từng phút. Như một dòng sông không bao giờ đứng yên. Mọi thứ trong cuộc sống này đều vô thường. Cái đẹp chẳng hạn có thể chỉ là một khoảnh khắc, một nét duyên dáng thoáng qua, để rồi theo thời gian, nhan sắc cũng phai tàn. Ta có thể ngắm nhìn một đóa hoa tươi thắm, nhưng không lâu sau, những cánh hoa sẽ khô héo. Tình yêu và mối quan hệ cũng vậy. Dù đẹp đẽ đến đâu, cũng có thể trải qua những thăng trầm, hoặc thậm chí là sự xa cách, lãng quên. Tiền tài, danh vọng, những thứ mà biết bao người không ngừng theo đuổi, cũng không phải là vĩnh cửu. Trong một khoảnh khắc, một cuộc khủng hoảng tài chính có thể cuốn đi tất cả. Một sự kiện hay một sai lầm có thể khiến danh tiếng của một người tan vỡ. Những gì ta từng cho là bền vững có thể trong một ngày nào đó trở nên mờ nhạt như những đám mây trên bầu trời. Cổ nhân có câu: người sống thọ nhất là người biết sống thiếu một chút. Kẻ ngã đau nhất là người từng đứng quá cao. Chính những người đã từng đứng trên đỉnh cao, đã có được tất cả, sẽ là người cảm nhận rõ nhất sự trôi dạt của cuộc đời. Khi ta có quá nhiều, ta dễ dàng đánh mất đi sự cảnh giác. Và rồi, khi mọi thứ vụt mất, ta mới nhận ra rằng không có gì là vĩnh viễn. Cuộc sống này, như Đức Phật từng dạy, chính là một chuỗi những thay đổi không ngừng. Mọi thứ đều có lúc lên, lúc xuống. Không ai có thể tránh khỏi sự thay đổi. Điều quan trọng là ta hiểu và chấp nhận vô thường để sống trong an yên, không bám víu vào những thứ tạm bợ. Khi mọi thứ đạt đỉnh là lúc ta nên lùi một bước. Khi ta đã đạt được những gì mình mong muốn, khi ta đang đứng trên đỉnh cao, đó chính là lúc ta cần phải biết lùi lại. Lùi lại không phải là sự thua cuộc, mà là một sự hiểu biết về quy luật vũ trụ. Một người hiểu về nhân quả sẽ không vội vàng tận hưởng sự vinh quang, mà họ sẽ suy ngẫm về những gì mình đang có và làm thế nào để duy trì sự bình an trong cuộc sống. Khi ta đạt đến đỉnh cao, sự lùi lại không phải là sợ mất đi mọi thứ, mà là một sự chuẩn bị cho những thay đổi sắp đến. Ta lùi lại không phải vì yếu đuối, mà vì hiểu rõ quy luật của cuộc đời. Khi ta đứng trên đỉnh, có thể ta cảm thấy mạnh mẽ và bất khả chiến bại, nhưng chính lúc ấy, những nguy cơ lại gần như vô hình. Chúng có thể đến rất nhanh và không báo trước. Chúng ta không thể mãi ở trên đỉnh mà không thay đổi, không thể mãi giữ vững một vị trí mà không lường trước được sự thay đổi của hoàn cảnh. Lùi lại là sự khôn ngoan, là sự sáng suốt để chuẩn bị cho những bước đi vững chãi hơn trong tương lai. Biết đủ là giàu, vì khi ta hiểu rằng mình không cần quá nhiều, ta sẽ cảm thấy thanh thản và hài lòng. Biết lùi là không, vì đó là khi ta nhận thức rõ ràng rằng trong cuộc sống có những điều không thể giữ mãi được, và sự thay đổi là một phần của quy luật tự nhiên. Lùi lại cũng là cách để ta làm mới mình. Nếu luôn đứng ở một vị trí cao, ta sẽ dần trở nên cứng nhắc và thiếu sự linh hoạt. Đôi khi, lùi một bước lại giúp ta tìm thấy một con đường mới, một hướng đi khác, hoặc đơn giản là dành thời gian để nghỉ ngơi, nhìn nhận lại cuộc sống. Khi ta biết lùi lại, ta không chỉ bảo vệ được bản thân khỏi những tổn thương có thể xảy ra, mà còn giúp mình trở nên mạnh mẽ hơn, khôn ngoan hơn trong những bước đi tiếp theo. Chúng ta không thể tiếp tục đi trên con đường dẫn tới đỉnh cao mãi mà không thấu hiểu rằng sự viên mãn quá mức có thể làm mất đi những giá trị chân thật trong tâm hồn. Sự khiêm nhường, một phẩm chất quan trọng mà ta thường xuyên bỏ qua, chính là bức tường vững chắc chặn lại những cơn gió bão của cuộc đời. Khi ta biết khiêm nhường, ta sẽ dễ dàng đứng vững trong những thử thách dù hoàn cảnh có thay đổi như thế nào.
Biết khiêm nhường là khi ta không tự coi mình là trung tâm, mà luôn nhớ rằng ta chỉ là một phần trong cái tổng thể vĩ đại của vũ trụ. Mọi sự đều có sự thay đổi, và ta không thể mãi đứng trên đỉnh mà không học cách đón nhận sự thay đổi đó. Khiêm nhường giúp ta giữ được sự bình an trong tâm hồn, giữ cho lòng ta luôn hướng về những giá trị cốt lõi và không bị cuốn vào sự danh vọng phù phiếm. Cuộc sống này, dù có bao nhiêu đỉnh cao hay thử thách, biết lùi lại một bước chính là một trong những bí quyết lớn nhất để ta sống an yên và hạnh phúc. Việc lùi lại không có nghĩa là từ bỏ hay thất bại, mà là sự thấu hiểu và kiên nhẫn để bước đi một cách vững chắc hơn. Khi ta biết đủ, biết lùi và biết khiêm nhường, chúng ta sẽ có được một cuộc sống hài hòa, bình an và vững vàng qua mọi thử thách mà cuộc đời mang lại. Trong cuộc sống, có rất nhiều điều khiến chúng ta không thể chối bỏ sự hấp dẫn của nó. Tiền bạc, quyền lực, tình yêu, sự thừa thãi của những điều tốt đẹp. Nhưng liệu có bao giờ bạn dừng lại để tự hỏi rằng liệu mình có đang rót quá đầy ly trà của cuộc đời mình? Chúng ta đôi khi không nhận ra rằng quá đầy sẽ dẫn đến tràn, một hiện tượng tự nhiên mà lại có thể mang đến rất nhiều khổ đau. Một chiếc ly đầy nước sẽ không thể chứa thêm nữa, và nếu bạn cố gắng đổ thêm, mọi thứ sẽ bị tràn ra ngoài. Cũng giống như con người, khi chúng ta tham lam, khi chúng ta yêu thương một cách mù quáng, khi chúng ta tin tưởng một cách tuyệt đối vào những điều mà không có cơ sở, kết quả sẽ không bao giờ là điều tốt đẹp. Khi tham quá mức, ta sẽ tự biến mình thành một con người không bao giờ thỏa mãn. Tham lam không chỉ là muốn có nhiều hơn những gì mình đã có, mà còn là việc không thể dừng lại, không biết đủ. Và kết quả là những mong muốn càng lớn, ta càng cảm thấy thiếu thốn, càng khổ đau. Cuối cùng, tham lam khiến ta mất đi niềm vui trong cuộc sống, và thay vào đó là nỗi sợ hãi bị mất đi tất cả những gì ta đã có. Yêu quá mức cũng vậy. Nếu ta yêu ai đó bằng tất cả mọi thứ mà không có một chút lý trí, ta dễ dàng rơi vào tình trạng tổn thương. Tình yêu là điều tốt đẹp, nhưng nếu yêu một cách mù quáng, yêu mà không biết giữ gìn cho bản thân, yêu mà không có sự tôn trọng và tự do cho người kia, cuối cùng chúng ta sẽ bị tổn thương. Tình yêu phải đến từ sự thấu hiểu, lòng tôn trọng và sự độc lập của cả hai người. Khi yêu quá nhiều, ta quên mất rằng người ta yêu cũng có những giới hạn và quyền riêng tư của mình. Tin quá mức vào ai đó hay điều gì đó cũng sẽ khiến chúng ta phải đối diện với thất vọng. Khi ta đặt tất cả niềm tin vào một người, một điều gì đó mà không có sự nghi ngờ, ta đang mở cửa cho sự thất vọng. Đó là khi những hy vọng và kỳ vọng quá lớn không được đáp ứng, và chúng ta cảm thấy như cả thế giới sụp đổ. Thất vọng này có thể xuất phát từ những người ta tin tưởng, từ những thứ ta đặt niềm tin vào. Nhưng điểm chung của tất cả là quá mức, không có sự tỉnh táo và sự chuẩn bị tâm lý cho những thất bại có thể đến. Tâm con người giống như một chiếc ly. Nếu chúng ta không biết đủ, nếu chúng ta không biết dừng lại, khi đã có đủ, mọi thứ sẽ tràn ra ngoài, gây nên những tổn thương không thể khắc phục. Hãy nhớ rằng trong cuộc sống này, quá đầy không phải là một điều tốt, mà chính là một mối nguy hiểm tiềm tàng, dẫn đến sự trống rỗng, sự tan vỡ và đau khổ. Để sống bình an, ta cần học cách biết đủ, học cách dừng lại đúng lúc để không cho cuộc đời tràn ra ngoài, để không làm tổn thương chính mình và những người xung quanh. Hãy cùng nhìn vào một câu chuyện đời thực, một câu chuyện mà không ít người đã từng trải qua. Đó là câu chuyện của một người đàn ông, một hình mẫu của sự thành công trong xã hội. Anh ta 40 tuổi, đã có tất cả những gì một người đàn ông có thể mơ ước. Một công việc ổn định, một gia đình hạnh phúc, một căn nhà khang trang, những chuyến du lịch xa xỉ, và quan trọng nhất là sự tự do tài chính. Anh ta quyết định nghỉ hưu sớm và sống một cuộc đời viên mãn, không còn phải lo nghĩ đến cơm áo gạo tiền. Vậy mà chỉ 2 năm sau, người đàn ông này lại rơi vào trạng thái trầm cảm nặng nề. Anh không còn mục tiêu trong cuộc sống, không còn cảm giác hứng thú với bất cứ điều gì, và thậm chí bắt đầu cảm thấy không muốn sống. Sự viên mãn của anh mà tưởng chừng như là một thành quả đáng ngưỡng mộ, lại hóa ra là một bi kịch tâm lý. Anh đã có tất cả nhưng lại không biết đủ. Anh đã sống trong quá nhiều sự thừa thãi,
Và khi những thứ đó không còn hấp dẫn, anh đã không còn gì để giữ mình lại. Câu chuyện này không phải là một ngoại lệ. Nó là lời cảnh báo cho những ai luôn mải mê theo đuổi sự viên mãn, không nhận ra rằng hạnh phúc không đến từ việc có nhiều, mà từ việc biết đủ. Chúng ta không cần phải có tất cả mọi thứ, vì khi có quá nhiều, ta sẽ mất đi những gì quan trọng nhất: sự bình an trong tâm hồn, sự cảm nhận giá trị của những điều đơn giản trong cuộc sống. Hạnh phúc không đến từ việc sở hữu hết thảy mọi thứ. Hạnh phúc thực sự nằm ở chỗ chúng ta biết trân trọng những gì mình có, biết đặt mục tiêu đúng đắn và có một tâm trí sáng suốt để không bị cuốn vào vòng xoáy của tham lam, yêu thương mù quáng hay kỳ vọng quá lớn. Để sống hạnh phúc, ta cần học cách biết vừa đủ, biết sống trong sự giản dị và khiêm nhường. Trong cuộc sống, sự quá đầy chính là kẻ thù của bình an. Khi ta biết rằng quá nhiều không phải là điều tốt, chúng ta sẽ có thể sống một cuộc đời tự tại, với những niềm vui giản dị, những mối quan hệ chân thành và những thành tựu bền vững. Đừng để sự tham lam, yêu thương mù quáng hay kỳ vọng quá lớn làm cho cuộc sống của bạn trở nên trống rỗng. Hãy nhớ rằng biết đủ chính là chìa khóa để sống một cuộc đời hạnh phúc và trọn vẹn. Có một điều mà ít người nhận ra trong cuộc sống này: cái thiếu một chút lại chính là thứ làm cho cuộc sống thêm ý nghĩa. Những gì đã quá đầy đủ đôi khi lại không đem lại niềm vui thực sự. Chính vì sự thiếu hụt, vì cái không trọn vẹn, mà con người mới có thể tìm thấy động lực để tiếp tục sống, để khát khao và nỗ lực phấn đấu. Hãy thử nghĩ về một cánh cửa chưa mở hết. Nếu cánh cửa mở ra hoàn toàn, bạn sẽ chẳng còn cảm giác tò mò, khám phá. Nhưng nếu chỉ một phần của cánh cửa mở ra, bạn sẽ muốn biết đằng sau đó là gì. Sự thiếu một chút như vậy khiến bạn phải tiến lên, tìm kiếm, muốn khám phá những điều chưa biết. Cuộc sống cũng vậy. Khi mọi thứ đã trọn vẹn, chúng ta dễ dàng buông xuôi, không còn động lực. Nhưng khi ta thiếu một chút, ta sẽ vẫn luôn tìm kiếm, luôn khao khát và luôn tìm cách để hoàn thiện chính mình. Một cuộc đời còn dang dở sẽ khiến chúng ta luôn thấy mình có lý do để phấn đấu. Những ước mơ chưa thành, những mục tiêu chưa đạt được, đó chính là những cánh cửa chưa mở hết mà chúng ta muốn bước vào. Nếu tất cả đã hoàn hảo, ta không còn lý do để tìm kiếm sự đổi mới, sự sáng tạo và sự tiến bộ. Chính vì thiếu một chút, cuộc sống mới trở nên thú vị và đầy thử thách. Chúng ta ai cũng có thể trải nghiệm cảm giác này. Sau khi đạt được một mục tiêu nào đó, dù có hài lòng một chút, nhưng một lúc sau, cảm giác trống rỗng lại đến. Chính vì thiếu một chút, lòng ta lại muốn tiến xa hơn, muốn thử thách bản thân mình hơn, muốn khám phá những giới hạn chưa chạm tới. Có bao giờ bạn cảm thấy trái tim mình đầy ắp nhưng lại trống rỗng trong chính cảm xúc của mình? Một người hạnh phúc thực sự không phải là người có đầy đủ tất cả, mà là người biết giữ lại cho mình một khoảng trống trong tâm hồn. Khoảng trống ấy không phải là sự thiếu thốn, mà là sự rộng mở, là nơi chứa đựng những cảm xúc, những khao khát và những yêu thương không ngừng lớn lên. Khoảng trống ấy là nơi để biết nhớ. Nhớ một người, nhớ một khoảnh khắc, nhớ một cảm xúc đã từng qua. Chúng ta chỉ có thể trân trọng những gì đã mất khi biết nhớ về chúng. Và sự nhớ ấy không làm chúng ta đau đớn, mà là nguồn cảm hứng để ta sống tốt hơn trong hiện tại, để ta yêu thương nhiều hơn, để ta biết trân trọng những gì ta đang có. Khoảng trống ấy cũng là nơi để ta biết thương. Khi ta giữ lại một chút thiếu thốn, ta có thể thấu cảm với người khác. Chúng ta sẽ dễ dàng cảm nhận được những nỗi đau, những khổ sở mà người khác đang trải qua. Nếu không có khoảng trống trong trái tim, chúng ta sẽ không thể yêu thương một cách trọn vẹn. Yêu thương không phải chỉ là sự cho đi, mà còn là sự nhận lấy, là sự thấu hiểu và chia sẻ. Khoảng trống ấy cũng là nơi để ta lặng im, quan sát và chiêm nghiệm. Khi cuộc sống quá đầy đủ, quá ồn ào, ta dễ dàng mất đi khả năng lắng nghe chính mình, mất đi khả năng chiêm nghiệm và nhìn nhận sâu sắc về những gì đang diễn ra trong cuộc sống. Khi ta để một khoảng trống trong tâm hồn, ta có thể lắng nghe tiếng nói từ bên trong, có thể nhìn thấy những điều nhỏ bé mà trước đây ta đã bỏ qua. Khoảng trống ấy giúp ta hiểu ra rằng đôi khi ít lại là nhiều. Bậc trí giả không sống trong sự thừa thãi. Họ không cần quá nhiều
Để cảm thấy hạnh phúc, họ cũng không muốn có quá nhiều, vì biết rằng sự đầy đủ không đem lại sự bình an đích thực. Những người trí thức hiểu rằng hạnh phúc không đến từ việc có càng nhiều càng tốt, mà là từ việc biết vừa đủ, từ việc sống một cách tiết chế và tự giác. Bậc trí giả không ăn quá no. Họ biết rằng ăn quá nhiều không phải là sự thỏa mãn thực sự. Họ ăn để duy trì sức khỏe, không phải để thỏa mãn cái ham muốn nhất thời. Họ hiểu rằng ăn vừa đủ không chỉ là để duy trì sự sống, mà còn là để giữ gìn sức khỏe lâu dài. Ăn quá no chỉ làm cho cơ thể nặng nề, mệt mỏi và làm mất đi sự minh mẫn trong tư duy. Bậc trí giả không ngủ quá nhiều. Họ hiểu rằng giấc ngủ là cần thiết để tái tạo năng lượng, nhưng ngủ quá nhiều sẽ khiến tâm trí trở nên trì trệ, không còn sự sáng suốt và minh mẫn. Họ hiểu rằng giấc ngủ phải là sự thư giãn, nhưng không phải là sự lãng phí thời gian hay làm mất đi cơ hội để sống một cuộc đời có ý nghĩa. Bậc trí giả cũng không yêu quá vội. Họ biết rằng tình yêu phải được nuôi dưỡng một cách tự nhiên, không phải là sự đốt cháy, mà là sự chăm sóc, trân trọng từng chút một. Họ hiểu rằng tình yêu không phải là sự chiếm hữu, mà là sự thấu hiểu và tự do. Bậc trí giả không nói quá đà. Họ hiểu rằng lời nói phải luôn được cân nhắc kỹ càng, vì mỗi lời nói ra đều có thể tạo ra hạt giống cho cuộc sống. Lời nói có thể là những lời động viên, nhưng cũng có thể là những lời gây tổn thương. Họ biết rằng im lặng đôi khi là cách để hiểu rõ hơn, để không lãng phí sức mạnh của lời nói. Và cuối cùng, bậc trí giả luôn giữ lại một phần cho trời đất, cho người khác và cho chính mình. Đó là sự khiêm nhường, sự tự nguyện cho đi mà không yêu cầu nhận lại. Họ hiểu rằng trong cuộc sống này, những gì ta có đều chỉ là tạm thời. Và chính vì thế, họ luôn giữ lại một phần khoảng trống trong tâm hồn để có thể tiếp nhận những gì cuộc đời mang lại một cách khiêm nhường, đồng thời có thể chia sẻ những gì mình có cho người khác mà không bao giờ cảm thấy thiếu thốn. Kết lại, sự thiếu một chút không phải là điều gì xấu, mà chính là chìa khóa để ta sống một cuộc đời vừa đủ, để tâm hồn ta luôn rộng mở và tràn đầy những giá trị đích thực. Sống trong sự thiếu một chút chính là sống trong sự tỉnh thức, sống trong sự yêu thương và sống trong sự tự do đích thực. Có những nỗi sợ mà mỗi người trong chúng ta đều từng trải qua. Có người sợ nghèo, lo lắng cho tương lai thiếu thốn. Có người sợ cô đơn, sợ không có ai ở bên cạnh khi khó khăn. Những nỗi sợ này là tự nhiên, nhưng người tỉnh thức lại có một nỗi sợ đặc biệt. Họ sợ sống quá viên mãn. Vì sao vậy? Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta luôn chạy theo một hình mẫu hoàn hảo, một công việc mơ ước, một người bạn đời vô cùng hoàn hảo và một cuộc sống đầy đủ mọi thứ. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, liệu hoàn hảo thực sự có nghĩa là hạnh phúc không? Liệu có phải sự viên mãn trong mọi thứ là điều mà ta cần để cảm thấy thoải mái, hay chỉ là một ảo tưởng khiến ta mãi mê chạy theo mà không bao giờ dừng lại? Chúng ta tìm kiếm một người bạn đời quá hoàn hảo, đôi khi quên mất rằng sự hoàn hảo chỉ tồn tại trong mơ, trong những hình ảnh mà xã hội hay phim ảnh vẽ ra. Hoàn hảo không có thật, và nếu bạn chờ đợi một người hoàn hảo, bạn sẽ bỏ lỡ những cơ hội yêu thương thật sự. Bởi vì mọi người đều có khuyết điểm, và chính những khuyết điểm đó mới tạo ra sự gần gũi và tình cảm chân thành. Cũng như khi bạn kỳ vọng vào một công việc hoàn hảo, bạn đang đặt mình vào một cái bẫy. Không có công việc nào là hoàn hảo, không có nghề nghiệp nào không có thử thách. Mỗi công việc đều có những mặt trái và những yêu cầu mà ta phải vượt qua. Đôi khi, chấp nhận không hoàn hảo chính là cách để bạn tìm thấy niềm vui và sự thoải mái trong công việc. Và quan trọng nhất, đừng bao giờ đợi đến lúc đủ tiền, đủ an toàn mới bắt đầu sống. Bởi vì có một điều chắc chắn, không bao giờ có đủ. Khi bạn có 1 triệu đồng, bạn sẽ muốn có 2 triệu. Khi bạn có một công việc ổn định, bạn sẽ muốn thăng tiến lên một vị trí cao hơn. Cái đủ này sẽ chẳng bao giờ đến, bởi vì bản chất con người là luôn không ngừng khao khát. Sự đủ chính là cái bẫy khiến bạn không bao giờ hài lòng với những gì mình có. Hãy học cách sống vừa đủ là đỉnh cao của trí tuệ. Sống vừa đủ không có nghĩa là sống trong cảnh thiếu thốn, mà là sống một cách tỉnh thức và nhận thức đầy đủ về những gì mình có. Thiếu một chút không phải là điều gì tồi tệ.
Chính sự thiếu hụt ấy lại mở ra không gian cho sự sáng tạo, cho những khát khao và cho tâm hồn thở. Bạn sẽ không bao giờ cảm thấy mệt mỏi với cuộc sống nếu bạn biết trân trọng những điều nhỏ bé, những điều vừa đủ, thay vì tìm kiếm sự hoàn hảo hay sự đầy đủ tuyệt đối. Khi bạn sống vừa đủ, bạn có thể cảm nhận được sự thư thái. Bạn biết mình cần gì, nhưng bạn cũng biết đâu là điểm dừng. Bạn không phải lao vào cuộc đua không có điểm kết thúc, mà thay vào đó, bạn chọn đi con đường bình an, nơi mà mỗi bước đi đều được cảm nhận rõ ràng, mỗi thành công đều được trân trọng, và mỗi thất bại đều là một bài học quý giá. Sống vừa đủ là cách để bạn giữ lại cho mình một khoảng trống, để bạn có thể thở, để bạn có thể nghỉ ngơi và suy ngẫm về những gì mình đang làm. Cuộc sống không cần phải trọn vẹn để ta có thể cảm nhận được sự hạnh phúc. Chính những khoảng trống ấy giúp tâm hồn ta rộng mở, giúp ta chiêm nghiệm và thấu hiểu bản thân mình hơn. Sự vừa đủ giúp ta không bị cuốn vào cái gọi là cuộc đua của cuộc đời, mà thay vào đó, ta có thể tận hưởng những gì mình đang có, thay vì luôn chạy theo những gì mình thiếu. Và nếu bạn sống trong trạng thái này, bạn sẽ sống an yên với chính mình, với những điều mình có. Hạnh phúc không đến từ việc có quá nhiều, mà từ việc biết hài lòng với những gì mình có. Chính khi bạn sống vừa đủ, bạn mới có thể cảm nhận được niềm vui thực sự, vì không có cái gì đáng quý hơn là tự do trong tâm hồn và sự thanh thản trong trái tim. Cuộc sống không phải là tìm kiếm sự hoàn hảo, mà là sống tỉnh thức và biết đủ. Hãy để cho những điều thiếu một chút trở thành động lực để bạn tiếp tục vươn lên. Và cũng đừng quên rằng sự viên mãn thực sự không phải là điều mà bạn cần phải chạy theo. Hãy sống với những gì bạn có, sống một cách trọn vẹn trong từng khoảnh khắc, và đừng sợ thiếu thốn, vì thiếu một chút, cuộc sống sẽ luôn đầy ắp những cơ hội để bạn phát triển và trưởng thành. Một chiếc bình không bao giờ đựng đầy là chiếc bình không bao giờ vỡ. Hãy hình dung một chiếc bình hoàn hảo, chứa đựng đủ mọi thứ: tiền tài, danh vọng, tình yêu, thành công. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, chiếc bình đó sẽ như thế nào khi nó quá đầy? Nó sẽ dễ dàng vỡ vụn trong một khoảnh khắc vô tình, dễ bị vỡ tan bởi những sóng gió của cuộc đời. Chính vì vậy, chiếc bình không bao giờ đựng đầy mới là chiếc bình vững vàng, không bao giờ vỡ. Điều này chính là bài học sâu sắc mà cuộc sống đang dạy cho chúng ta. Đừng mãi mê đổ đầy những ước mơ, hoài bão đến mức quên đi cái thiếu một chút, vì đó chính là phần giữ cho bạn vững chãi trong hành trình dài. Một trái tim biết dừng lại đúng lúc là trái tim sống lâu, sống sâu, sống nhẹ nhàng. Trái tim chúng ta cũng giống như chiếc bình ấy, cần có chỗ để nghỉ ngơi, để thư giãn và để cảm nhận những gì tinh túy nhất mà cuộc đời ban tặng. Biết dừng lại đúng lúc không có nghĩa là từ bỏ hay đầu hàng, mà là để trân trọng hiện tại, để cảm nhận hạnh phúc trong từng khoảnh khắc nhỏ bé. Là khi bạn yêu một người, đừng yêu quá vội vã để rồi lạc mất chính mình. Khi bạn có thành công, đừng để lòng tham chiếm lĩnh, mà biết dừng lại để trân quý những gì đã đạt được. Sự dừng lại đúng lúc chính là bước đệm giúp bạn hiểu rõ bản thân, để cuộc sống không quá đuổi theo những thứ phù du mà quên mất giá trị đích thực của cuộc sống. Hãy sống chậm lại. Có lẽ chúng ta đã quá quen với nhịp sống hối hả, luôn chạy đua với thời gian, luôn bận rộn với công việc, với ước mơ, với những mục tiêu mà ta chưa đạt được. Nhưng bạn ơi, hãy một lần sống chậm lại, không phải để bỏ cuộc, mà là để nhận thức rằng cuộc sống không chỉ là những đích đến, mà còn là hành trình. Biết buông trước khi quá muộn là biết dừng lại để bảo vệ những gì quan trọng nhất, là biết từ bỏ những thứ không còn phù hợp, không còn đem lại niềm vui. Biết buông trước khi quá muộn cũng là cách để bạn giữ lại sức khỏe tinh thần, để bạn không bị cuốn theo những âu lo, những phiền muộn không đáng có. Biết dừng lại khi đang hạnh phúc là cách để bạn tận hưởng niềm vui trong hiện tại, mà không chờ đợi một hạnh phúc lớn lao hơn. Cuộc sống không phải lúc nào cũng có thể đạt đến sự hoàn hảo, nhưng khi bạn biết hài lòng với những gì mình đang có, khi bạn biết dừng lại để trân trọng những khoảnh khắc hạnh phúc, bạn sẽ nhận ra rằng sự viên mãn không đến từ những thứ quá lớn lao, mà đến từ những điều giản dị và nhỏ bé mà bạn đã có. Và luôn nhắc mình, không ai sống mãi. Chúng ta đều chỉ là những hành khách trên chuyến tàu thời gian,
đi qua và rồi sẽ rời khỏi. Vậy nên đừng đợi đến khi quá muộn mới nhận ra giá trị của cuộc sống. Hãy biết sống trong từng khoảnh khắc để không phải hối tiếc về những năm tháng đã qua. Không gì giữ mãi, mọi thứ đều thay đổi. Tiền tài, tình yêu, vật chất có thể đến và đi, nhưng điều quan trọng là cách bạn nhìn nhận và trân trọng những thứ ấy trong cuộc sống. Những gì bạn giữ trong lòng, những giá trị bạn trao đi mới là thứ tồn tại lâu dài. Nhưng một tâm hồn biết thiếu một chút sẽ được đủ đầy mãi mãi. Chính sự thiếu hụt ấy khiến bạn luôn khát khao và trân trọng những gì mình có. Chính khoảng trống đó tạo ra sự trưởng thành, làm bạn mạnh mẽ hơn, vững vàng hơn và cũng biết cách yêu thương, chia sẻ với những người xung quanh. Hạnh phúc không đến từ việc có đầy đủ tất cả, mà đến từ việc bạn biết hài lòng với những gì mình có và biết đủ. Cuộc đời này, chúng ta không cần phải chạy đua với thời gian, không cần phải tìm kiếm sự viên mãn trong mọi thứ. Hãy sống nhẹ nhàng, sống chậm lại để nhận ra rằng đôi khi sự thiếu một chút lại chính là sự đủ đầy mãi mãi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của chúng tôi. Hy vọng rằng nội dung này đã đem đến cho các bạn nhiều bài học giá trị. Nếu cảm thấy kênh của chúng tôi mang nhiều bài học hay thì hãy bấm nút đăng ký kênh để hàng ngày các bạn được xem nhiều video bổ ích hơn. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.